Hãy bắt đầu video này bằng một sự thật rằng hầu hết những con người đang sống ở thời đại này, và nhiều khả năng là bao gồm cả bạn và mình, sẽ không được lưu tên trong lịch sử của nhân loại. Phần lớn chúng ta sẽ có một cuộc sống tẻ nhạt tới phát ngán, chìm trong vòng xoáy bất tận của việc kiếm tiền từ những công việc mà chúng ta căm ghét, để rồi lại tiêu chúng vào những thứ mà cả xã hội này đang đua nhau để có. Như thể thứ vật chất đó nói lên được điều gì về chúng ta vậy. Phần lớn chúng ta sẽ sống cả một đời người không biết được mình muốn gì, để rồi tới cuối chặng đường hối hận vì đã không thử một lần làm điều mà mình thực sự muốn. Ai mà biết được, có lẽ là học thêm một kỹ năng nào đó, đọc một cuốn sách, hay nói với người bạn thích điều mà bạn thực sự nghĩ chẳng hạn. Và có lẽ nó sẽ lại càng kinh khủng hơn khi bạn nhận ra việc sinh ra ở thời đại này, thứ nằm ngoài sự lựa chọn của bạn, cũng đã làm bạn bỏ lỡ quá nhiều thứ rồi. Đã từng có một thời mà chỉ cần đứng trên một tòa tháp và thả 2 quả bóng xuống chân của nó cũng đã đủ để lưu tên bạn mãi mãi trong lịch sử như người đầu tiên làm vậy. Tương tự, cũng đã có một thời mà việc đoán được trái đất có hình cầu và quay xung quanh mặt trời, thay vì điều ngược lại, đã được coi là một sự cách mạng trong tư tưởng của nhân loại. Và dẫu nó có thể đặt bạn vào một vị trí nguy hiểm tới tính mạng, lịch sử cũng sẽ ghi chép lại về bạn như một vị anh hùng vì đã có đủ sự thông minh và 2 hòn bi làm từ vibranium chỉ để nói ra điều đó. Bạn chỉ đơn giản là đã sinh ra quá muộn để nhìn thấy những kỳ quan của thế giới cổ đại ở thời hoàng kim của chúng, quá muộn để nhìn thấy vẻ đẹp của tự nhiên trước khi nó bị hủy hoại như hiện tại. Bạn cũng tới quá muộn để được sống trong những sự kiện lịch sử, không phải là cái loại như chuyến thăm của Kim Un gần đây, mà những thứ như là sự kết thúc của chiến tranh thế giới lần thứ 2, ngày mà quốc gia chúng ta giành được độc lập, hay lần đầu tiên con người đặt chân lên mặt trăng vậy. Mình có thể kể tiếp, nhưng mà thôi, hãy làm bạn khủng hoảng ở một góc độ khác đi. Có phải bạn đang có một ý tưởng tuyệt vời muốn cho cả thế giới biết? Thôi bỏ đi, nói làm gì. Chúng ta đang có khoảng 7,5 tỷ người sống trên trái đất này. Vì thế, dù ý tưởng của bạn có hay ho tới đâu, ở một góc nào đó trên địa cầu cũng sẽ có một người khác tài giỏi hơn bạn đang nghĩ về nó rồi. Và bạn là ai kia chứ? Bạn đâu phải là những thiên tài âm nhạc như Beethoven hay Mozart, đâu viết văn hay như Shakespeare, và chắc chắn cũng chả có đủ khả năng để suy ngẫm về vũ trụ như Newton và Einstein. Mà cũng có vẻ như những thứ hay ho nhất đều đã được những con người kiệt xuất đó làm hết rồi. Còn những thứ hay ho khác thì chắc cũng chả tới lượt bạn đâu. Quá sớm có lẽ cũng là một từ thích hợp để miêu tả sự có mặt của bạn trên thế giới này. Có thể chỉ 100 năm nữa thôi, con người sẽ tìm ra công thức cho sự bất tử, hay hoàn thiện khả năng du hành vũ trụ của chúng ta trên những con tàu nhanh hơn vận tốc ánh sáng, để rồi dũng cảm vươn mình tới những nơi mà chưa ai từng đặt chân tới. Nhưng bạn cũng sẽ chẳng sống đủ lâu để làm một phần của câu chuyện đó đâu. Đùa, thậm chí có thể bạn cũng sẽ chẳng sống qua nổi nửa đầu của thế kỷ này ấy chứ, vì hàng thập kỷ của việc phá hoại môi trường đã tới lúc phải trả giá. Bạn có thấy mùa hè năm nay nóng không chịu được không? Tin buồn là giờ nếu chúng ta có dừng toàn bộ việc hủy hoại môi trường lại ngay lập tức, theo các nhà khoa học, điều tốt nhất mà nó có thể làm cho chúng ta chỉ là ngăn mọi thứ không trở nên phức tạp hơn nữa mà thôi. Nhưng cứ xác định là bạn sẽ phải chịu cái nóng này nốt nửa phần đời còn lại đi. Và kể cả nếu trái đất có thể quay lại được như trước khi chúng ta tàn phá nó, nhân loại có lẽ cũng sẽ chẳng ở đây để mà hưởng thụ điều này. Có lẽ lũ cá heo hay lũ mèo sẽ làm tốt hơn khi chúng thay thế chúng ta. Mình đoán vậy. Vậy thôi, cứ trốn ở nhà và tìm niềm vui trên mạng nhỉ? Ồ không, thế giới ảo còn tệ hơn cả ngoài đời nữa kìa. Thật oái oăm là ở một thời kỳ mà bạn có nhiều khả năng để bày tỏ chính kiến nhất, lại là khi tiếng nói của bạn chẳng có tí giá trị nào cả. Vì giờ, ý kiến của số đông, bất kể nó có ngớ ngẩn thế nào mới là chân lý. Để xem nào, chả khó để tìm ra trên mạng một vài kẻ chối bỏ biến đổi khí hậu, một đám anti-vaxxer, và rồi gần đấy nhất là các cao tăng thịnh hóa ra trái chủ tin rằng ung thư là do vong nhập nữa. Mà thôi, đừng để mình bắt đầu về mấy cái hội đấy. Video này là về khủng hoảng tồn tại. Sự thiếu hiểu biết sẽ có một tập dành riêng cho nó. Các bạn thấy đấy, chúng ta có vẻ như đang sống ở một thời điểm khá là tệ hại của lịch sử, khi những kẻ ngu ngốc được tôn vinh như những bậc cao nhân, khi những kiến thức phản khoa học được tung hô như chân lý của vũ trụ, và có lẽ tệ hơn cả là khi khả năng tự hủy diệt của nhân loại giờ đã ngang bằng với sự ngu ngốc của chúng ta. Tham ô thì đời dẫy, mà công lý chỉ là một tờ báo với trụ sở khiêm tốn trên đường Lý Thường Kiệt. Nhưng có lẽ tất cả cũng chẳng có ý nghĩa gì cả. Các bạn biết đấy, vũ trụ của chúng ta đã tồn tại được một khoảng thời gian rất dài, gần 14 tỷ năm trước khi chúng ta xuất hiện, và sẽ còn tiếp tục tồn tại rất lâu sau khi chúng ta biến mất, kết thúc chỉ khi nó tắt ngúm trong một cái chết tối tăm và lạnh lẽo. Không sao, không sự sống, không thứ gì cả. Bất cứ điều gì bạn làm, dù vĩ đại tới đâu, cũng sẽ chẳng thể thay đổi được điều đó. Nếu ý nghĩ này có làm bạn sợ hãi, thì
Nó nên là như vậy. Cơ mà, có một vài thứ sẽ làm bạn phấn chấn lên đây. Thực ra, sống ở thời nào mà chẳng có cái khổ của nó. Nhưng bạn của tôi ạ, bạn phải khá là may mắn để được sinh ra ở thời đại này đấy. Khi mà chúng ta có thể tương đối an toàn khỏi chiến tranh, tương đối an toàn khỏi bệnh tật. Giờ đây, sẽ chẳng ai có thể tùy tiện chém đầu bạn hay tống bạn vào ngục chỉ vì nói ra những điều mà họ không thích. Tương đối. Bạn cũng có thể kết nối với toàn thế giới chỉ với một thiết bị to bằng lòng bàn tay, hoặc bất cứ thứ gì chỉ với một vài cú nhấp chuột. Có tham vọng lớn ư? Đừng lo, bạn cũng đang sống ở một thời kỳ mà kho tàng tri thức của con người đủ lớn để thỏa mãn bất cứ sự tò mò nào. Nhưng vẫn chưa đủ để có thể nói rằng chúng ta đã biết và làm hết tất cả. Vẫn còn những ý tưởng tuyệt vời chưa được nghĩ tới, những kiệt tác chưa được tạo ra, và những điều bí ẩn chưa được khám phá. Tất cả đều đang chờ bạn. Và có cái quái gì phải lo nghĩ về khả năng của bạn? Chả lẽ bạn nghĩ rằng những con người kiệt xuất của nhân loại chưa từng một lần hoài nghi về khả năng của họ? Nó có làm họ nhụt chí không? Có, nhưng họ vẫn không dừng lại. Và như chúng ta đã biết, cái tên của họ đã đi vào lịch sử. Những kẻ thiếu hiểu biết thì thời nào chẳng có, nhưng chúng ta đã chiến thắng chúng trong quá khứ, và chúng ta sẽ tiếp tục chiến thắng chúng trong hiện tại. Và có thể chúng ta sẽ không sống đủ lâu để nhìn thấy tương lai tốt đẹp hơn của nhân loại, nhưng chúng ta có thể chắc chắn góp phần để đảm bảo rằng nó sẽ xảy ra bằng việc hành động từ ngay bây giờ. Vũ trụ này có thể chẳng có mục đích gì cả, nhưng mà này, nó đã là cả một điều kỳ diệu chỉ để được tồn tại rồi. Ở ngoài kia, có biết bao nhiêu thế giới mà sự sống chưa hề có cơ hội để bắt đầu, chưa nói gì tới việc phát triển thành những sinh vật có ý thức. Để rồi một ngày nào đấy, một tay YouTuber chả ai biết tới sẽ có thể ngồi nói chuyện với các bạn về cơn khủng hoảng tồn tại của hắn qua một cái màn hình và cách xa hàng trăm cây số. Nếu vũ trụ này không cho chúng ta một mục đích, thì chúng ta sẽ tự tạo ra một cái cho chúng ta. Và hãy cứ cho rằng mục đích đó là để sống cái quãng đời ngắn ngủi này mà không có lấy một sự hối tiếc, làm tất cả những gì tốt nhất mà chúng ta có thể làm, để rồi khi nhắm mắt xuôi tay, dòng suy nghĩ cuối cùng trước khi mọi thứ vụt tắt sẽ là: ê, đó đã là một khoảng thời gian vui vẻ đấy chứ. Vì vậy, mình biết mọi thứ trông có vẻ đáng sợ, nhưng chẳng việc gì phải khủng hoảng cả. Suy cho cùng, chẳng có ai sinh ra mà có chủ ý, chẳng ai thuộc về bất cứ đâu, và ai rồi cũng sẽ đều phải chết. Nên là nhấc cái mông dậy và biến ra ngoài làm điều gì đó tốt đẹp đi. Bye bye. Và like ơn subscribe và chia sẻ để mình cảm thấy yêu đời hơn nhé.